Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau thất bại tại Tây Lỗ Thành, Bỉ Đông biết tin vô cùng tức giận. Bởi vậy nhiệm vụ tiếp theo nàng giao cho Tàng Nguyệt là để hắn dẫn 6 binh đoàn gia nhập tiền tuyến. Vũ Hồn Đế quốc, riêng về mặt số lượng quân đội, tuyệt đối không thua kém binh đoàn hai đại đế quốc kia cộng lại, cho nên không thể dễ dàng chịu nhục như vậy được. Đội quân ở Tây Lỗ Thành thất thế đã đành, đến cả thánh nữ Hồ Liệt Na, người mà nàng tin tưởng nhất được giao nhiệm vụ cũng bật vô âm tín. Điều này càng làm Bỉ Đông sôi máu. Cũng trong lúc này, tại một nơi khác bên rìa tinh đấu đại xâm lâm, Hồ Liệt Na dẫn theo một đám người đi làm nhiệm vụ thì bất ngờ bị truy sát. Xung quanh nơi này, mùi máu tanh nồng nặc tỏa ra làm người khác buồn nôn. Thoáng cái, hơn chục tên đệ tử đã mất mạng. Mấy cỗ thi thể đồng loạt giống nhau như đúc, không có cái nào mà không phải là tử trạng bi thảm. Thậm chí có mấy cỗ thi thể, thậm chí ngay cả nội tạng đều không còn. Rất khó tin tưởng đây là hành vi do con người làm, ngược lại càng như là hồn thú hung tàn gây nên. Sau khi rời khỏi Tây Lỗ Thành, Đường Tam mang theo Tiểu Vũ đi gia tăng thêm thực lực cho bản thân, tiện việc hoàn thành lễ bắt khảo của mình. Khi đi ngang qua nơi này, mùi máu tanh cùng huyết vụ đã kích thích Hạo Thiên Chùy của hắn, mà đúng hơn chính là sát thần lĩnh vực. Trong đầu hắn đang suy nghĩ, trên đại lục này ngoại trừ mình ra thì chỉ còn Hồ Liệt Na có sát thần lĩnh vực, mà tình hình hiện tại trước mắt không biết đã xảy ra chuyện gì. Đường Tam đi tiếp lần theo dấu vết của mùi huyết vụ kia, trong tay xuất ra vũ khí của thần, hai thân tam xoa kích quang mang xẹt qua, một điểm kim mang từ giữa lưỡi kích rót vào hoa văn của sát thần lĩnh vực. Tinh thần bạo động trong nháy mắt đã bị mạnh mẽ chặt đứt. Trong hải thần tam xoa kích ẩn chứa bộ phận thần lực của hải thần. Thông qua kiểu phương pháp này, Đường Tam chẳng những chặt đứt tinh thần liên lạc của đối phương cùng sát thần lĩnh vực, hơn nữa cũng đem liên lạc trong sát thần lĩnh vực cùng đối phương hoàn toàn xóa đi. Tình huống đồng dạng vĩnh viễn cũng sẽ không tái hiện. Một tiếng hét thảm vang lên, hiển nhiên lại có người bị độc thủ. Ngay sau đó, một tiếng kinh hô làm Đường Tam nghe có chút quen thuộc từ trong huyết vụ truyền ra. Tuy đã nhiều năm chưa từng nghe lại thanh âm này, nhưng Đường Tam vẫn nhận ra một chút chủ nhân của thanh âm. Hồ Liệt Na, thật là nàng. Trước mắt, huyết vụ màu đỏ là một loại lĩnh vực tồn tại. Đường Tam tự nhiên sẽ không tùy tiện xông vào. Hơi thở giết chóc dày đặc cùng sát thần lĩnh vực của hắn có chút tương tự, lại còn tà ác hơn. Hơn nữa, bản thân mùi vị máu tươi dày đặc nọ có tính hủ thực mạnh mẽ cực độc. Thực vật ven bờ huyết vụ đều bị ăn mòn mạnh mẽ. Lúc này xuất hiện trước mắt hắn là hình ảnh Hồ Liệt Na đang vô cùng thê thảm. Trên người nàng 6 cái hồn hoàn không ngừng lóng lánh, đem chính mình cùng một lão nhân khác bao phủ bên trong, ngăn cản huyết quang xâm nhập, mà không ngừng công kích bọn họ là một đạo thân ảnh hồng sắc, huyết sắc trường bào, áo choàng cổ đứng, khuôn mặt tái nhợt. Người này Đường Tam đã gặp qua. Bất ngờ là khi trước, hắn cùng Hồ Liệt Na kinh lịch giết chóc tại sát lục chi đô đã gặp qua thống trị sát lục chi đô, sát lục chi vương. Thấy Đường Tam xuất hiện, sát lục chi vương giận dữ hét lớn: "Ta muốn giữ lại cái mạng này cho ngươi chính là chờ đồng bọn của ngươi tới. Nhân loại tâm thương, dám làm thiệt hại đến tộc nhân của ta. Hôm nay không xuất ra giải dược, các ngươi đừng hòng sống sót." Nói rồi ném cơ thể Hồ Liệt Na sang một bên. Đường Tam. Hồ Liệt Na thấy Đường Tam xuất hiện, không biết tại sao trong lòng buông lỏng. Khi huyết sắc phủ xuống lần nữa, thân thể Hồ Liệt Na cũng đã biến mất. Một cây lam ngân hoàng quấn quanh hông nàng, đem nàng tới bên người Đường Tam. Đường Tam rốt cuộc hiểu được một tia tinh thần tập trung trên sát thần lĩnh vực nọ là từ đâu mà tới, cũng không phải là Hồ Liệt Na mà là sát lục chi vương trước mắt. Đường Tam lạnh nhạt hỏi ngược lại: "Sát lục chi đô hủy diệt thì sao?" Sát lục chi vương huyết hồng sắc bằng lãnh, trong ánh mắt tràn ngập cừu hận: "Là các ngươi, chính là ngươi hủy diệt sát lục chi đô của ta." Sau tiếng giống giận dữ là một đạo công kích phóng về phía Đường Tam. Huyết quang chợt đại phóng, thân hình chớp lên đã tới trước mặt Đường Tam, song chảo như bao phủ huyết hồng, trường giáp đầy móng vuốt đánh tới trước ngực đối phương, đồng thời trên người hắn cũng huyết quang bạo khởi. Đường Tam xuất ra làm ngân lĩnh vực, đồng thời 8 cái trung màu của ngoại phụ hồn cốt cũng hiện ra sau lưng hắn, cư nhiên đỡ lấy trực tiếp công kích của sát lục chi vương. Gần 5 năm thời gian không thấy, hắn dĩ nhiên trở nên cường đại rồi sao? 8 cái hồn hoàn, thực lực cấp bậc hồn đấu la, 4 cái 10 vạn năm hồn hoàn, đây là cảnh giới mà sức người có thể đạt tới sao chứ? Sau một hồi giao chiến, Đường Tam đã bị đánh văng ra xa, buộc hắn phải xuất ra tam xoa kích để phản công. Trong tiếng nổ ầm vang, hai thân tam xoa kích tự nhiên xuất ra một tiếng vù nhẹ, mà sát lục chi vương giống như bị điện giật bay ngược trở về. Trong đôi mắt đỏ như máu, tràn ngập thân sắc không dám tin, chấn động mãnh liệt, làm hai tay hắn đều run rẩy. Sát lục chi vương không truy kích, ngược lại gắt gao nhìn chăm chú Đường Tam. Ánh mắt của hắn cần tập trung vào hải thần tam xoa kích trong tay phải Đường Tam. Hiển nhiên, hắn đối với vũ khí này của Đường Tam có lòng giới bị rất mạnh. Hải thần tam xoa kích lạc ấn trên trán chợt phát sáng lên. Bất luận sát lục lĩnh vực này cường đại đến mức nào cũng không thể ngăn cản hắn sử dụng năng lực của thần. Hải thần chi quang phát động. Sau một kích này, thân thể sát lục chi vương như biến động. Ông quay qua phía Đường Tam nói: "Thiếu niên, cảm ơn ngươi." Giọng nói bất giác hỏa hoãn đi nhiều. Đến đây thì hết tập 207 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.